Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp làm với Hana một món bánh vô cùng đơn giản nhưng thành phẩm rất là ngon. Với lớp vỏ bánh vô cùng mềm mại, hòa quyện cùng lớp nhân bên trong sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn một hương vị rất là đặc biệt, ăn hoài mà vẫn không ngán. Để chuẩn bị phần bột, Hana sử dụng 150g bột gạo, 30g bột tan mì. Bột tan mì này Hana mua trong shop Việt. 1/4 muỗng cà phê muối, 1/2 muỗng cà phê đường. Mình sẽ trộn đều phần hỗn hợp này lên. Phần nước, Hana sử dụng 486ml nước. Phần nước này cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần. Trước tiên mình sẽ cho vào một ít và trộn cho tới khi hỗn hợp bột sành sọt là được. Tiếp theo, mình sẽ cho vào 1/2 muỗng canh dầu ăn và trộn đều cho tới khi phần hỗn hợp bột này với dầu thật là hòa quyện. Mình trộn bột như vậy thì sau khi hấp xong, bột rất là bóng đẹp và vô cùng mềm mại. Tiếp tục cho từ từ phần nước còn lại vào, vừa cho vừa khuấy và đậy nắp lại. Mình sẽ để cho bột nghỉ khoảng 30 phút để bột nở. Bột sau khi khuấy xong, cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy trên mặt bột không hề có lớp dầu đọng lại. Tiếp theo mình sẽ đi chuẩn bị nhân bánh. Hana sử dụng 300g tôm. Mình sẽ đem tôm đi bỏ đầu, lột vỏ và rút chỉ lưng. Thường rửa thịt hay tôm, Hana không có sử dụng giấm muối mà Hana sử dụng bột. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bột mì hoặc bột năng. Cho vào thau tôm 1/2 muỗng canh bột mì. Trộn đều và mình đem tôm đi rửa cho thật sạch. Sau khi rửa tôm xong thì mình sẽ dùng khăn giấy để lau khô. Gia vị ướp vào tôm gồm có 1/4 muỗng cà phê đường, 1/4 muỗng cà phê bột nêm ga, một xíu muối, một xíu tiêu xay, 1/4 muỗng cà phê dầu me. Mình sẽ trộn đều lên và để tôm qua một bên. Kế tiếp, mình sẽ lấy 40g hành lá cắt nhỏ. Phần gốc hành, cô bác, anh chị và các bạn nhớ để riêng, một chút mình xào tôm. Mười gram hành tím, 20g hành tây. Cô bác, anh chị và các bạn cũng cắt lát. Phần này mình để riêng, một chút mình nấu nước chấm. Phần nước sốt, Hana sử dụng thêm một ít ngò rí. Cô bác, anh chị và các bạn không có, mình cũng có thể bỏ qua. Đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì mình cho đầu hành vào phi thơm. Khi dầu nóng cho hết phần tôm vào, mình sẽ đảo đều và xào ở lửa vừa khoảng 3 phút hoặc cho tới khi tôm săn lại và chín hoàn toàn.
Mình sẽ cho phần tôm này ra ngoài cối và dùng chài giã nhuyễn. Cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng máy xay cũng được, nhưng mình giã thì phần tôm này có xớ nhìn đẹp hơn. Sau khi giã xong thì mình sẽ cho hết phần tôm này vào chảo và đảo đều ở lửa vừa và nhỏ khoảng 5 phút, cho phần tôm này khô bớt lại. Sau 5 phút thì mình sẽ cho hết phần hành lá vào đảo đều. Để phần nhân được bóng đẹp hơn thì Hana có cho thêm vào 1/2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ đảo đều một lần nữa và tắt bếp. Phần khuôn hấp bánh, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại khuôn nào mình có. Cái khuôn này Hana sử dụng có đường kính khoảng 14 cm. Mình sẽ thoa một lớp mỏng dầu để chống dính cho khuôn. Và cho khuôn vào sửng hấp khoảng 1 phút để làm nóng khuôn. Mỗi lần cho bột bánh vào khuôn, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều bột lên. Phần khuôn này Hana sử dụng khoảng 1,5 muỗng canh bột. Tùy cô bác, anh chị và các bạn muốn dày hay mỏng có thể điều chỉnh. Tráng đều phần bột ra khuôn và thêm một ít nhân lên trên để nắp lại. Với khuôn này Hana hấp khoảng 1 phút rưỡi. Hoặc là cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy mặt bột hơi phồng dọp lên thì mình sẽ lấy ra ngoài. Và tiếp tục cho cái khuôn khác vào làm nóng giống như vậy. Phần bánh lấy ra, cô bác, anh chị và các bạn có thể cho vào thau nước để cho nhanh nguội. Mình sẽ tiếp tục làm như vậy cho tới hết phần bột và phần nhân. Phần bánh này, cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần đẩy nhẹ phần viền bên ngoài là mình có thể gấp bánh vào. Cô bác, anh chị và các bạn có thể giữ nguyên bánh hoặc là mình cắt hai cạnh bên giống như Hana đang làm. Và đây là thành phẩm bánh của Hana. Phần mặt bánh rất là bóng đẹp, phần bột bánh rất là mềm mại, kết hợp phần nhân rất là ngon. Theo khẩu vị nhà Hana thì bánh này ăn ngon hơn cả bánh cuốn. Cô bác, anh chị và các bạn có thể thử nha. Với liều lượng bột này, nhà Hana ăn chỉ có 2 người. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn.